Chào mừng bạn đã quay trở lại với Golden Time trong series của nghiệm anime. Trong tập trước, có vẻ như Banri và mọi người vẫn chưa thể thay đổi quyết định của Coco, và cô ấy nhất quyết muốn chấm dứt mọi thứ với Banri, và kể cả việc hai người chung câu lạc bộ. Cả hai người cũng rất rối bời. Banri có lẽ cũng nghĩ rằng cậu phải dần chấp nhận những điều sẽ tới, vì cậu nghĩ sẽ không thể thay đổi điều gì khi Coco đã một mực muốn như vậy. Banri đuổi theo Coco và biết lý do Coco muốn tránh mặt cậu ở cả câu lạc bộ là vì muốn cậu ở lại thay vì phải tiếp tục gặp cô trong sự gượng gạo. Vì vậy, cô chọn rời câu lạc bộ. Dòng nước mắt ấy của Coco dường như muốn nói rằng thực sự cô cũng không muốn hai người phải chia tay. Banri hiểu dù sao Coco cũng đã biết hết tất cả, và cậu trong tương lai sẽ không còn là cậu hiện tại nữa. Vì thế, cậu mong rằng Coco không cần phải từ bỏ tất cả mọi thứ để hiện tại với mọi người, với cả cậu. Thêm vào đó, cậu vẫn yêu Coco và mong Coco vẫn là chính mình. Coco nhếch nước mắt và chấp nhận việc ở lại câu lạc bộ của Banri. Có lẽ cũng là để Banri yên tâm hơn về mọi chuyện trước khi thời khắc đó xảy đến. Kể từ giờ phút này, hai người đã chính thức trở lại làm bạn bè như trước kia. Nhưng thực sự, Coco cũng không đành lòng chỉ chấp nhận như vậy. Cô mong rằng nếu thực sự Banri không quên đi Coco, thì có lẽ hai người vẫn có thể tiếp tục cuộc hành trình này, tiếp tục mối tình đậm sâu và dang dở. Và Coco hứa sẽ không bao giờ rời bỏ cậu. Banri cũng chấp nhận điều đó và hứa với cô ấy. Khi đó, Mitsu sau khi nghe chuyện của Banri và Linda, cậu cũng bỏ chạy ra ngoài. Linda cũng đuổi theo và tìm cậu ấy. Gặp lại Banri và Coco cùng trở về, Linda cũng trả lời no với Coco rằng cô sẽ không chấp nhận việc Coco nhờ Linda chăm sóc và biến mất khỏi cuộc đời Banri như vậy. Sau đó, mọi người quay trở lại câu lạc bộ và cùng tiếp tục tập luyện cho lễ hội sắp tới. Tối đó, Banri tới thăm Mitsu và mong muốn giải thích mọi chuyện, nhưng cậu ta không có chút phản hồi nào. Banri dán mẩu giấy kèm lời nhắn cho Mitsu, nhưng hôm sau cậu nhận lại được chính lời nhắn đó trên cửa phòng của mình. Như vậy, Mitsu có thể không muốn nhận thêm bất kỳ lời giải thích nào từ cậu. Đối với Mitsu, Banri không những đã giấu cậu rất nhiều điều, và trong một khoảng thời gian dài, dù hai người vốn là bạn thân thiết. Trong các tiết học, Mitsu cũng không lên lớp, nhưng Banri không thể có cơ hội nào để nói chuyện với cậu ấy. Tại câu lạc bộ, cậu cũng cố gắng để mọi thứ hài hòa, như chưa từng có chuyện gì xảy ra giữa cậu và Coco, rằng hai người vẫn là bạn của nhau. Những ký ức ngày xưa với Linda đã thoáng xuất hiện trong Banri, có lẽ ngày càng trở nên nhiều và rõ rệt hơn. Hôm sau, như thường lệ, Banri vẫn tới ngồi đợi mọi người trong nhóm cùng tới và tụ họp trước tiết học đầu tiên. Dường như cậu phản xạ trong vô thức, hay có cảm giác chính lúc ấy cậu không còn là chính mình, hoặc đó là Banri kia. Cậu không phản ứng gì khi thấy Coco. Thấy vậy, Coco sợ rằng thời khắc ấy đã tới. Cô không tìm được cảm xúc và chạy đi. Khi Takaya tới, lúc đó Banri mới tỉnh táo trở lại. Cậu cũng không hề biết Coco vừa ở đó. Chuyện có lẽ đã dần trở nên tệ hơn, khiến cậu dường như dần không còn cảm giác gì khác. Đầu óc Banri không khác nào trên mây trong thời điểm hiện tại. Takaya thắc mắc và cũng hỏi Chinami về chuyện liên quan tới Banri, vì cậu nghĩ chỉ còn mình chưa biết những chuyện gì đã xảy ra. Cậu chỉ biết hai chuyện duy nhất. Một là cậu thấy rõ sự miễn cưỡng của Coco khi muốn chia tay Banri. Hai là cậu cũng rất nóng máu khi chứng kiến tình hình chung ở hiện tại. Vì vậy, cậu mong muốn rằng tất cả mọi người trong nhóm sẽ cùng nhau tới khu vui chơi hay làm gì đó để mọi chuyện ra ngô ra khoai, và sẽ cùng nhau thẳng thắn trò chuyện. Và cũng bởi vì họ vốn là một nhóm rất thân thiết, đã cùng nhau là giao kèo, khi có chuyện gì thì tất cả cũng sẽ cùng nhau cố gắng giải quyết. Tới tối, Linda chúc cậu sẽ hàn gắn được tình bạn của mình, và họ cùng nhau cố gắng trong lễ hội ngày mai. Ngay sau đó, Banri lại rơi vào trạng thái vô thức, khiến cậu hoang mang rằng mình đang đợi người nào đó nhưng không rõ. Coco đã dẫn được Mitsu tới buổi họp mặt. Mitsu cũng xin lỗi Banri vì mọi chuyện khiến cậu hơi sốc. Thế nhưng Banri chẳng hiểu chuyện gì đang xảy ra, dù trước mặt cậu là người cậu đã từng yêu hết lòng, và một người là bạn thân của cậu.
cậu bỏ chạy và liên tục gọi tên Linda, nói rằng cậu muốn về nhà. Khi ấy, Coco đã khóc rất nhiều. Henry trên chiếc xe cùng Linda trở về nhà. Đã thấy cảnh tượng đó, cậu sực nhớ ra cô ấy và một chiếc xe dừng lại, nhưng không thể trở về căn hộ. Cậu gọi mẹ và báo rằng mình có tới bệnh viện, vì ký ức ngày xưa càng quay trở lại rõ rệt hơn. Và cậu cảm nhận rằng ký ức từ sau vụ tai nạn đó trở đi sẽ không còn nữa. Mẹ cậu khuyên rằng cậu nên về nhà. Bundy nghĩ có lẽ mình cũng không thể ở đây thêm được nữa. Vậy là cậu đã quyết định rời đi, nhưng không nói cho Linda và chị Nana biết. Bundy đã cẩn thận ghi hết những điều về bản thân mình sau khi trải qua quãng thời gian ở đại học với Coco và tất cả mọi người, vì cậu biết nó có thể là thứ sẽ giúp cậu nhớ lại được gì đó trong tương lai. Ngày diễn ra lễ hội vũ điệu Agua cũng đã tới. Mọi người tấp nập chuẩn bị cho lễ hội lần này. Coco tới gặp Bundy và mọi người cùng nhau tổng duyệt. May mắn vì Bundy vẫn nhận ra Coco và còn nhớ rằng hôm qua cô ấy đã khóc rất nhiều. Tại câu lạc bộ đã có sự xuất hiện của chủ tịch hội sinh viên các trường đại học tư. Cậu ấy đã quyết định sẽ giúp đỡ câu lạc bộ lễ hội, vì Mitsu đã giải đáp những hiểu lầm của họ về câu lạc bộ của Bundy. Họ đã suy nghĩ lại về câu lạc bộ lễ hội vì đã xem được toàn bộ trong đoạn phim của Mitsu ghi lại. Bundy xin lỗi Mitsu vì những chuyện đã xảy ra và cũng thầm cảm ơn cậu vì đã giúp đỡ nhóm câu lạc bộ lễ hội rất nhiều sau chuyện này, đã giúp họ nhận được sự hỗ trợ đắc lực. Mitsu sau khi biết được mọi chuyện về Bundy nhờ sự chia sẻ của Coco, cậu cũng rất xúc động vì cậu đã biết Bundy đã phải trải qua những gì và cậu đã nếm trải những cảm xúc đau đớn như thế nào. Mitsu sẵn lòng chờ đợi Bundy và cậu có thể quay trở lại bất cứ khi nào, miễn là mọi người vẫn ở đây chờ cậu. Và như vậy, lễ hội cuối cùng của Bundy cũng đã khép lại. Cậu thử nghĩ đến mọi thứ, những kỷ niệm đẹp đã diễn ra từ quá khứ cho tới hiện tại. Có khóc, có cười, có tình yêu, tổn thương, những trò nghịch ngợm, hạnh phúc và đau khổ, và chọn cách chấp nhận nó với tâm thế thoải mái nhất. Mọi chuyện đều có bắt đầu và dĩ nhiên phải có kết thúc vào thời điểm nào đó. Hãy cứ sống hết mình, chấp nhận và tận hưởng. Như vậy, tập 23 của Golden Time trong series nghiệm anime đã kết thúc. Bundy sẽ trở về quê nhà và tiếp tục hành trình của mình, một cuộc sống tiếp tục với những ký ức ngày xưa đã bị bỏ quên. Đừng bỏ lỡ tập cuối của Golden Time để đón chờ điều kỳ tích sẽ diễn ra nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại.